Anh không có thời gian sửa à? Anh đi đâu rồi? Vâng, để em. Anh ơi, có ai ở nhà không ạ? Dạ. Cái máy thay chuối này nó bị hỏng, cái này chị thay tôn với lại chị tháo cái motor ra sửa lại của em ấy nhá. Hỏng motor à? Vâng. Chồng em thấy bảo xong sửa của em ấy nhá. Đây.